đây? Mẹ xem nào. Gì đây? Ô kìa. Liếm tay mẹ. Sao? Hả? Không ngủ được à? Hả? Sao? Đâu? Sao nào? Đi đâu? Cứ nắm tay mẹ đi. Hả? Nào mẹ im. Để mẹ xem nào. Được rồi. Ngồi đây, mẹ lấy xem nào. Nào đi đâu nào? Đi đâu nào? Đi. Đi đâu nào? Mẹ bé nào? Được rồi, xuống lại mẹ. Nào đi nào. Rồi đi. Trời ơi, ngủ không ngủ chạy vào. Với mẹ làm cái gì đây? Ôi trời ơi. Như ông cố vậy. Đi nào. Nào. Vào tủ lạnh hả? Đi đây. Đây con. Đây. Rồi. Đấy, ăn gì? Hả? Vậy xem nào. Ôi, đang còn quả này. 2 bánh nhá. Bánh này nhá. Ôm đấy. Rồi, tránh ra mẹ xem nào. Đây. Đóng cửa. Ôi. Cái bánh mẹ nào, mẹ cầm nào. Ôm mẹ nào. Đúng rồi. Ra ngoài ăn nhá. Đi, mẹ bé nào. Bé ra ngoài ăn. Đi. Ui, ngủ không chịu ngủ, đói quá. Chạy vào kêu mẹ đúng không? Được rồi, đi ngủ này. Đúng rồi. Bắt ra vào ăn nhá. Cái gì đấy? Có ăn rồi đừng hả? Đâu mà chạy đây. Ngồi xuống đây. Đấy. Ngồi yên. Từ nào. Đây là bánh mì nướng mật ong. Ăn đi. Ăn hết đi, mẹ lấy thêm. Miếng này mềm người. Ăn đi. Ăn cái này hơi khô. Bây giờ ăn đi, đợi xíu mẹ để rửa cho nha. Ngon nào. Cái này là cả mật ong ngon lắm. Đây là bánh mì khô và mật ong. Ngon. Con ăn đi. Ăn đi phải lấy cho nó. Ăn lấy tay đi kìa. Nó ngọt đấy. Đi ăn đi, ăn nhiều vào nha. Xong rồi ngủ cho ấm bụng. No bụng. Đúng không? Con ngồi xuống. Ngọt lắm. Ăn đi, mẹ lấy sữa cho. Sao ngồi người mẹ ngồi xuống. Đúng rồi, ngồi đấy ăn đi. Ăn hết đi, mẹ lấy thêm cho đi. Này. Chứ ăn mất nửa phần cơ. Ăn chưa hết như này cũng mất nửa phần hả? Ngon rồi. Hả? Ăn đi. Ngọt. Cái sao? Lại chạy lên đấy kìa hả Bí? Xuống đây. Đây, ngồi yên một chỗ ăn nào. Đói đấy, không ngủ được đấy. Ăn rồi còn ngã ngớn rồi. Nào ngồi xuống đây đi. Để mẹ vào mẹ lấy sữa cho nào. Nhanh đi. Ngồi đây. Đấy, đúng rồi, ngồi đây ăn đi, mẹ vào mẹ lấy sữa nha. Rồi, con ngồi ăn nha. Mẹ vào mẹ lấy sữa cho con uống nhá. Ngon lắm đấy. Mẹ ăn đi. Tao rồi đi ngủ nhé. Sữa con này. Ôi trời ơi. Ô. Bình của con để đâu rồi nhỉ? Bình con đâu? Cái bình đâu, bình uống sữa đâu?
Trả lại cầm bình cho mẹ nghe chưa? Mẹ nè. Đây thôi. Đợi sữa ở đây cho mình uống nha. Cầm lấy. Đây. Đây thì mẹ nắp lại nè, đưa nắp cho mẹ. Đây nào, đợi xíu nào, đợi xíu nào. Đấy, uống đi. Trời ơi, cái bụng nó không ngủ được. Bin ngủ uống đi xong rồi mang cái bình vào cho mẹ nhá. Biết chưa? Để mẹ dọn cái này vào trước nhá. Được rồi, uống đi. Đấy, uống đi. Sao mang bình vào cho mẹ biết chưa? Bin ơi, cho mẹ nào. Ôi, uống xong mang bình vào cho mẹ hả? Giỏi thế. Đi nha. Ô mẹ, bé nào nào. No bụng chưa? Hả? Để xem nào. No chưa? Bố được chưa? Hả? Nào đi. Vào vậy. Lau tay lau miệng cho đi ngủ nhá.